Lỗi lầm cũng tại do tâm, vô minh vọng khởi, luân trầm xuống lên. Sáu đường trôi dạt lên đên, tâm mê dậy khởi, kề bên khổ sầu. Nếu ta khẩn thiết nguyện cầu, thành lòng sám hối, niệm câu Di Đà, quyết lòng dứt bỏ tâm tà, tiêu mòn nghiệp chướng, thật là cao sâu. Trước tam bảo trang nghiêm thánh tịnh, trước quang minh thức tình thế trần, nghiệp duyên từ khẩu ý thân, thành tâm lỗi lầm tao gây, tham sân si mạng tâm trần, dòng khởi vô minh, từ thân khẩu ý thập ác mới tạo gây, dấp dùi trong chén men cay, hại vật sát sinh dung dưỡng xác thân này. Lòng sân hận mà từ lâu thiêu đốt duyên lành, còn dục lòng luôn dậy khởi, làm tâm trí mê si, gươm đại hùng trí huệ đoạn ly, tháo mở sợi dây sanh tử luân. Mượn nước thiền lao tâm ô nhiễm, luôn giữ tròn chánh niệm để sáng soi trên mỗi bước đường trần.
đời là giải thoát. Nhờ ơn Phật tìm ra chân lý để cứu muôn loài thoát nẻo trần ai. Con xin Phật giống trần chuyện qua bóng vô mình, giới luật hằng sửa tâm định tuệ phá mê si, tâm hỷ xá đại từ vô thi giúp quần sanh. Đạo đau ta bà đền đáp tứ trọng ân, con nguyện cầu Phật từ gia hộ cứu chúng sanh thoát nẻo luân hồi. Con hạnh phúc nào hơn khi tâm mình dẫu có muôn châu không đổi tánh nhân tâm. Bồ thí trì giai thể hiện tâm lành, tạo phước đức để tiêu mòn tham dục, tâm đại từ dẫm tất nửa sân si, tinh tấn một lòng dẹp phá lưới mạng đi, nguyện về tịnh độ đâu tiếc chi cảnh tuốt, khai đèn huệ tinh tấn trong mỗi lúc mà ngày đêm niệm đức Phật Di Đà. Lực chuyển căng trần thức tâm nhẹ nhàng ngày thanh tiêu giao, mặc cho đời tranh luận thấp cao, lòng luôn giữ từ bi nhân nhục, thường nhớ câu Bồ Tát sở nhân, sống ở hồng trần tùy duyên tiêu nghĩ cũ, đã ngộ rồi thế gian là mộng ảo thì lo chi sanh tử chuyện vô thường, biết trần sống cuộc lao sao tình tâm niệm Phật ba đạo lặng tìm đường tung.